Chào mọi người nha. Hôm nay anh em chúng tôi hiện đang thi công tại trụ sở công an phường Bình Trị Đông. Có hạng mục như sau là đục nền, chống thấm, thay lại toilet, thay lại bồn cầu lavabo. Đây là diện tích mình đang thi công. Đây là phần trần trệt, còn đây là phần sân thượng, một phần ở dưới trần trệt nữa nha mọi người. Nếu mọi người có nhu cầu sửa chữa chế tô block thật cao sân nước thì Yên biết trực tiếp vào Dép Lào Bi Lực nha. Dép Lào có 10 trang nha mọi người. Bye bye mọi người.